Thợ sửa di động 215 Khâm Thiên, trung tâm sửa chữa điện thoại chuyên nghiệp số 1 Hà Nội. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thợ sửa di động số thứ 33 của Cộng Review. Và anh Giang Mango vẫn đồng hành cùng chúng ta trong ngày hôm nay. Chào các bạn. Rồi, bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ bắt đầu ngay với những câu hỏi thôi, vì số lượng câu hỏi cũng khá là nhiều rồi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi đầu tiên, đến từ bạn Arena Bình Minh. Bạn hỏi là: chào hai anh, em hỏi 4 ngày liên tiếp rồi mà chưa được giải đáp. Chúc anh thật nhiều sức khỏe để làm việc thật tốt. Cảm ơn bạn rất nhiều. Bạn. Cho em hỏi là em đang dùng con Sony Xperia XZS mà em bị nóng rất nhanh, chơi game liên quân thì lag không chịu được, thua cả chiếc 625. Có lúc xem phim dù tắt hết cả wifi 3G nhưng mà vẫn rất nóng hơn cả Z5. Một lát sau thì thoát ứng dụng đột ngột, những tác vụ khác thì vẫn bình thường. Lý do là sao vậy ạ? Chip 820 mà xài nóng và lag như thế là sao vậy hai anh? Em đã cập nhật Android 8.0, mong hai anh giải đáp. Bản Android 8.0 là bản ok đấy. Vâng. Còn XZS là máy xịn mà, làm sao mà như thế được? Chắc chắn bạn chắc là bị lỗi rồi. Bị lỗi. Theo anh là lỗi gì? Khó nói lắm, vì cái lỗi kiểu này là thường nó quy về lỗi nguồn. Tức là cứ hao nguồn rồi ăn nguồn. Nó làm giảm hết các hiệu năng các chip đi. Nó nóng quá thì nó cũng tắt ứng dụng. Vâng. Lỗi máy này thì máy này của bạn chắc là vẫn còn bảo hành đấy, nó mới mà. Vâng. Nghĩa là chúng ta sẽ mang đi bảo hành thôi đúng không ạ? Nhưng mà đi bảo hành đi. Nếu mà giả sử như chúng ta mà sửa thì có khó hay không? Những lỗi liên quan khó lắm. Khó lắm đúng không? Khó lắm. Lỗi kiểu dạng như này khó sửa lắm. Tốt nhất là bạn mang đi mang bảo hành, vì thực ra là cái máy này nó cũng mới, linh kiện nó cũng ít và cái điều kiện tiếp xúc về cái máy này nó cũng không chưa nhiều. Vậy là khuyên bạn Arena Bình Minh tốt nhất là cứ mang qua trung tâm bảo hành chính hãng của Sony ở Việt Nam. Đi bảo hành đi bạn nhé. Rồi. Máy của bạn thế là không bình thường đâu. Rồi, chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Hùng Dương. Em coi thì thấy anh Giang có nói là những con như Samsung Galaxy S7X hay là iPad thì anh có nói là khi đi sửa chữa khó vì dễ gây vỡ màn. Vậy cho em hỏi, nếu như chẳng may thợ sửa bên anh làm vỡ màn của khách thì sẽ xử lý như thế nào ạ? Shop có bồi thường cho khách màn khác và có chịu thêm khoản tiền nào nữa hay không ạ? Em cảm ơn. Rất hay. Bây giờ vỡ thì phải đền chứ nhỉ? Đúng rồi, nhưng mà ý bạn là có phải đền thêm hay không, hay là đền y nguyên? Tại sao lại phải đền thêm? Bởi vì là có thể là bạn đi sửa nhé, mà chúng ta sửa sai này, coi như là chúng ta đã ông làm sai mất ông phải chịu chứ. Đúng rồi, nhưng mà có thể là bạn ấy nghĩ là chúng ta đã làm mất thêm cái thời gian mà bạn ấy đi lại như thế thì chúng ta có bồi thường thêm hay không? Và khách có chịu thêm khoản tiền nào không? Khách có chịu thêm không? Em lại cứ tưởng là xin lỗi các bạn, cứ tưởng là cửa hàng có phải chịu thêm nữa hay không? Không, cửa hàng chắc là cửa hàng sẽ không là chịu thêm gì hết. Vâng, và khách thì chắc chắn là hiển nhiên nên làm mà có rủi ro, còn việc khách thì chắc chắn là khách hàng không phải chịu thêm một khoản phí nào. Rồi ạ. Đấy là chuyện đương nhiên mà. Nhưng mà thực ra là một số cửa hàng là mình từng nghe nói là có đấy. Rồi ạ. Có chuyện là khách hàng phải chịu thêm. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Hoàng Razi. Bạn hỏi là: chào hai anh, em có em 6S Plus, không hiểu sao thỉnh thoảng em nó lại tự báo chế độ rung và chuông rất khó chịu. Như vậy thì máy em bị lỗi gì? Và em nó cũng thi thoảng bị mất loa trong cũng như là loa ngoài, nhưng mà vẫn mất loa trong nhưng mà loa ngoài thì vẫn hoạt động bình thường. Và chi phí sửa là bao nhiêu? Này là chập chờn thôi, cái cáp cần gạt rung của bạn đây này nó bị hỏng. Cáp này thay có nhanh và dễ không anh? Thay nhanh và dễ mà, cái này nhiều bạn trước cũng bị á. Thì cái này chỉ nó tầm khoảng 350 thôi. Rồi, hình như là em có xem một cái số anh solo anh nói có liên quan tới cái cáp đó rồi. Nói chung là cũng nhiều bạn hỏi về cái này. Cái cáp đấy thì dễ lắm bạn nhé, tại vì nó chập chờn nên là thỉnh thoảng nó bị tự động bật về cái chế độ đấy. Còn loa trong của bạn thì nó đa số là chập chờn thôi, mình sẽ xử lý lại. Nếu mà cần thay loa thì nó cũng rẻ, mà không thì chỉ cần xử lý lại, vệ sinh lại cái chân kết nối của nó thôi. Rồi ạ. Rất nhanh chóng thôi, chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Tuấn Nguyên. Chào hai anh, cho em hỏi Galaxy Note 5 bị tróc thủy thì khắc phục như thế nào ạ? Và có bị lại hay không? Em xin cảm ơn và chúc anh sức khỏe. Cảm ơn bạn. Tróc thủy là cái từ nó khá là chuyên môn. Tróc thủy. Vâng. Bản thân mình làm thợ sửa mình cũng không khoái dùng từ đấy, bởi vì mình nói người khách hàng không có hiểu, cho nên mình nói với khách hàng mình không bao giờ dùng từ tróc thủy. Dành cho một số bạn chưa biết thì tróc thủy tức là cái mặt kính này nó bị cái màu sơn nó bị loang lổ một mảng, người ta gọi là tróc thủy. Vâng. Chẳng hiểu sao ông nào nghĩ là đây này. Đơn giản nó là bong sơn. Cái lớp sơn của cái màn này nó bị bong, nó bị lem. Và như thế phải dễ hiểu hay không đúng không nào? Rồi. Thì cái này thì phải thay kính mới hết được bạn ạ. Vì bạn tưởng tượng là ví dụ một cái kính màn hình trước khi ép vào, một cái kính thì nó sẽ có màu sẵn rồi. Ví dụ kính này của mình iPhone là màu trắng nhá. Thì lúc mà chưa ép vào màn ấy thì cái kính nó màu trắng. Đây sơn là màu trắng. Vâng. Thì cái lớp kính ở mặt sau cái kính nó bị bong ấy. Vâng. Thì đấy người ta gọi là tróc thủy ấy. Vâng. Vậy cái trường hợp này thì ép kính thì ép kính là hết. Vâng, ép kính là hết, cũng chẳng sợ ảnh hưởng gì cả, vì cũng không phải va đập đúng không ạ? Đúng rồi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Ngọc Bình Phạm. Bạn hỏi là
Chào hai anh, em đang dùng con iPhone 6s. Dạo này thì nó có xuất hiện một chấm đen như là hạt cát nhưng mà vẫn dùng bình thường, không bị chết cảm ứng. Thì đây là lỗi gì? Và cho em hỏi là giá pin của iPhone 6s như thế nào? Hỏi sẽ đã xoay à? Bạn ấy hỏi như thế này bởi vì bạn ấy ở Đà Nẵng nữa. Ok, đấy bạn cứ nói rõ thế rất là dễ. Bạn ở Đà Nẵng thì bạn muốn sửa cái lỗi mà có hạt bụi vào ấy, thì bạn đi ép kính. Hoặc là trường hợp hai là nó bị tấm phản quang nó bị hở thì bụi nó vào. Cái này thì lỗi này dễ, thì bạn cứ sửa ở Đà Nẵng cũng được. Còn pin của 6S thì pin zin của nó là 350.000 bạn nhá. Rồi ạ. Và hoàn toàn có thể ship vào Đà Nẵng hoặc bất kỳ nơi nào trên toàn quốc này được. Mình không biết là Đà Nẵng có chỗ nào bán pin zin không, nhưng mà mình nghĩ là không nhiều chỗ có đâu. Rồi và chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Nguyên Trần. Bạn hỏi là: chào hai bạn, mình đang dùng con Redmi 4 Prime. Cho mình hỏi là điện thoại lúc sạc được lúc không, cắm sạc vào thì đèn báo với màn hình cứ nhảy lên như điên. Như vậy là bị hư phần cứng hay là hư phần mềm? Thế 100% điện thoại mình đã thử sạc nhiều rồi. Đúng rồi, bạn thử sạc thế là tốt rồi. Thế thì loại trừ luôn được phương án là do cái sạc bị lỗi. Còn lỗi này không thể là do phần mềm được nha, lỗi này do phần cứng. Của bạn là bị chạm chập cái đường sạc rồi. Bạn không nên dùng tiếp, vì nếu mà càng dùng thì nó càng hỏng nhiều và hỏng sâu. Vậy nên là bạn mới mang đi sửa sớm. Sửa có nhanh hay không anh? Có dễ không? Lỗi này nói dễ thì dễ mà nói khó thì khó. Nếu mà tầm 80% là nó rơi vào đường sạc ấy thì nó dễ lắm. Nó chỉ tầm khoảng 1 tiếng là bạn nhận được máy thôi. Còn nếu mà nó lỗi sâu á, thì cái này cũng không lường trước được. Rồi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Quân Nguyên. Chào hai anh em. Em đang dùng một con iPhone 6 Plus Canada. Pin dùng được khoảng 2 giờ là hết pin. Thì đấy là pin bị làm sao ạ? Và nếu thay pin thì hết bao nhiêu tiền ạ? 6 Plus mà dùng 2 giờ chắc chắn là do pin rồi. Chắc chắn là có vấn đề. Còn do pin hay do nguồn thì mình phải thử biết được. Tốt nhất là cứ thay pin đi, thay pin xong ngồi test thôi. Nếu mà do lỗi do nguồn thì sửa nguồn, do pin thì thay pin. Còn pin của nó thì nó rơi vào tầm 350.000. Vâng, rất nhanh chóng thôi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi của bạn Hiếu Lê. Chiến binh Hoàng gia, anh Giang Mango ơi. Nghe chừng là cái câu chiến binh Hoàng gia này nghe oai quá nhỉ anh Giang nhỉ? Thôi nghe nó kỳ kỳ. Con Galaxy A8 2015 bị bể màn hình, ép kính thì hết bao nhiêu vậy? Bạn định sửa lại để cho bố mẹ dùng. Cái này ép kính này hết 550.000. 550. Ép kính thôi, màn hình thì nó đắt lắm. Rồi, rất nhanh chóng thôi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Như Mai. Chào hai anh, chúc hai anh thật nhiều sức khỏe. Cảm ơn bạn. Bạn hỏi hai ý. Ý thứ nhất là bên anh Giang có bán linh kiện điện thoại hay không, ví dụ như là pin chẳng hạn? Có. Rất nhanh chóng. Và ý thứ hai bạn hỏi là nếu có mua thì đặt hàng như thế nào và có giao hàng ở xa hay không anh? Cũng có luôn. Đặt hàng thì đơn giản, bạn cứ gọi đến hotline á. Vâng, hotline trên trang web Thợ Sửa Di Động. 0982 246 215 thì các bạn sẽ hướng dẫn cho bạn cách đặt hàng từ xa. Thực ra để gọi hướng dẫn thì nó có cái gì đâu. Cứ gọi điện đến bảo alo tôi muốn mua cái này. Ok, anh chị chuyển khoản cho bên em nhận được khoản, bên em sẽ gọi điện đến anh chị và bên em sẽ đóng gói linh kiện và gửi cho anh chị. Hết. Vâng, rất nhanh chóng thôi đúng không ạ? Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Hậu Trung. Chào anh em, em có một con iPhone 6. Hôm bị rơi xuống nước xong em lấy ra lau sạch sẽ, nhưng mà vẫn rất nhiều bạn bị rơi xuống nước đấy, nhưng mà vẫn không bật được lên nguồn. Vậy cho em hỏi là nó bị làm sao và chi phí sửa hết bao nhiêu? Việc đầu tiên của bạn là không được bật nguồn nữa. Bật nguồn lên. Lần trước mấy số trước cũng nói một lần rồi đấy. Rồi đúng rồi. Là nhiều bạn bị rơi vào nước mà cứ máy bật nguồn lên. Là cứ kiểu lo xong mình cứ thỉnh thoảng bật nguồn bật lên xem là thế nào. Sao nó bị chết hay không? Càng bật càng chết. Cái lỗi này là các bạn phải nhớ nhá. Và hôm nào có khi phải làm một chuyên đề về máy rơi nước toàn tập A đến Z. Em thấy thế hợp lý đấy ạ. Cũng phải làm một chuyên đề đấy nhỉ. Vâng. Thì với lỗi này bạn thứ nhất là không được bật lên nữa nhá. Thứ hai là bạn mang ngay ra cửa hàng gần chỗ bạn nhất. Cửa hàng nào họ cũng làm được, đó là tháo máy ra và sấy máy. Sấy xong rồi bắt đầu mới xem tiếp là nó có lên hay không. Nếu mà không lên thì thay thử pin khác xem pin có bị chết không, vì pin vào nước có thể sẽ chết. Nếu thay pin khác mà vẫn không được thì phải đi sửa nguồn. Và sửa nguồn thì nên chọn một nơi uy tín và có tay nghề cao. Vâng. Nghĩa là bây giờ nếu mà giả sử như bị rơi vào nước là chúng ta phải xử lý ngay đấy, và không bao giờ được theo cái kiểu là cứ bật nguồn lên, vì cũng giống như em thế thôi, ví dụ như cái gì bị rơi vào nước phát là sợ phát là bật lên xem nó mình lo chết chưa. Lo chứ. Rồi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Phương 123 Nguyễn. Anh ơi, phân biệt màn zin và màn lô của mấy con Samsung như thế nào? Không phân biệt được đâu bạn ạ. Đừng phân biệt nữa. Rất nhiều số anh Giang nói là không thể phân biệt được. Người bình thường không phân biệt được đâu, chỉ có tháo máy ra và thợ nhìn mới biết được thôi. Rồi ạ. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Lưu Đại.
Chào hai anh, em có con Sony Z1 bị vỡ màn, có rất là nhiều kỷ niệm nên là em chưa muốn thay. Em muốn hỏi là chi phí thay màn là bao nhiêu và bảo hành như thế nào ạ? Màn Z1 đắt lắm bạn ạ. Kỷ niệm đến mấy thì mình nghĩ là bạn nên cân nhắc nhá. Cái kỷ niệm này nó trị giá tận 1,1 triệu đấy. Vâng, Đắt hơn cả màn Sony Z3. Vậy thì bạn Lưu Đại hãy xem là 1,1 triệu có đáng để đổi lại kỷ niệm của bạn hay không nhé. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Bố Trẻ Con. Bạn hỏi là: chào hai anh cho em hỏi là em mua iPhone 6s Plus cũ về thì em thấy ở chỗ quả táo sờ vào nó có gợn. Thì máy em như vậy là đã qua sửa chữa hay chưa ạ? Các anh giúp em với. Không thể khẳng định được. Đây, nếu như bị gợn này. Rồi mình biết mà. Không bị gợn. Nếu như bình thường mà bạn hỏi là máy của bạn đã qua thay vỏ chưa thì thì có thể nó qua thay vỏ. Có thể là vỏ lô, cái quả táo này thường nó không thể mịn bằng vỏ zin. Vâng. Nhưng cũng có trường hợp như những cái số trước có bạn hỏi là bạn bị 7 vào lớp dùng lâu xong rồi nó bị lõm quả táo vào ấy. Đây con này cũng thế này, bấm cái cạch đấy. Mặc dù vỏ zin nhưng mà qua thời gian sử dụng thì không thể chắc chắn được. Vâng. Bạn hỏi thế thì khó lắm, không trả lời được. Rồi ạ. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Việt Anh Lý. Bạn hỏi là: cho em hỏi là camera trước của iPhone 6 bị mờ vì bụi bám vào thì vệ sinh như thế nào để cho nó sạch ạ? Máy bạn ấy thử so sánh với những máy khác thì thấy máy khác nó rõ nét hơn. Vệ sinh bụi thì dễ lắm, chỉ việc là tháo máy ra xong rồi lau cái lớp kính thì là xong. Rất dễ thôi đúng không? Còn lấy nét, khó lấy nét thì và không nét bằng ấy thì có thể do bụi, nhưng mà cũng có thể do camera trước nhé. Nhưng nói chung là dù sao thì nó rất là đơn giản. Rồi, rất nhanh chóng thôi. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi cuối cùng ngày hôm nay. Câu hỏi đến từ bạn Phạm Tùng Lâm. Cùng một câu hỏi mà anh đưa ra 2 câu trả lời khác nhau. Hình như là bạn này để ý rất kỹ thì phải. Câu hỏi như thế này: thay kính mở ngoặc ép kính Samsung Galaxy S7 giá bao nhiêu và bảo hành như thế nào? Ở số thợ sửa di động số thứ 18 từ 4 phút 45 giây và thợ sửa di động số thứ 27. Ui, hai số này cách nhau tới Vâng, cách nhau tới 9 số. Số thứ 27 chứng tỏ bạn ấy rất là yêu thích chương trình. 11 phút 38, nghĩa là bạn còn xem gần cuối luôn của cái số thứ 27 này. Thì anh Giang có đưa ra 2 mức giá khác nhau. Anh Giang có thể giúp lại mình báo giá một cách cụ thể được không? Chúc các anh sức khỏe. Nó giá khác nhau là bởi vì mình quên đấy. Nhiều giá quá, bây giờ bao nhiêu mã linh kiện thế làm sao anh Giang có thể nhớ được hết được? Thật sự là cũng không nhớ hết đâu bạn ạ. Mình cũng nói thật với các bạn là hầu hết là những cái giá mà khi mình lên đây mình nói là mình có bộ phận hỗ trợ mình, là các bạn thì sẽ báo giá cho mình. Vâng. Chưa đầu có hạn không thể nhớ hết được. Anh Giang chủ yếu là nhớ tới những vấn đề liên quan tới kỹ thuật này, liên quan tới việc sửa chữa các thứ như nào. Anh Giang rất là chuyên nghiệp, cái phương hướng chuyên sâu, giải pháp như thế nào ấy, giải pháp tốt đúng nhất rồi. cho khách hàng thì nhớ, chứ còn bảo nhớ ví dụ cam, cáp, pin nữa hàng trăm loại máy, thật sự là không nhớ được, nhưng mình chỉ thể áng áng thôi. Cho nên nhiều khi các bạn nghe mình nói, mình cũng hay nói là khoảng từ bao nhiêu ấy. Vâng. Và em nghĩ rằng là bạn Phạm Tùng Lâm là một trong những khán giả rất là hay theo dõi series Thợ Sửa Di Động, cũng như là đây là một trong những khán giả phải nói là rất trung thành với cả series này. Đúng thì rồi. Em có một cái gợi ý, đó là chúng ta sẽ tặng một cái voucher cho bạn Phạm Tùng Lâm nếu bất kỳ khi nào mà máy bạn xảy ra vấn đề gì, bạn hoàn toàn thể mang qua Thợ Sửa Di Động. Ok thôi. Với một bạn rất là nhiệt tình, rất là tâm huyết đấy, bởi vì bạn ấy cũng theo dõi xong bạn thấy và bạn còn báo lại. Vâng. Nếu mà bạn bất cứ khi nào bạn bị hỏng máy, bạn qua mình sẽ giảm cho bạn 30%. Đấy, 30%. Vậy hy vọng máy bạn không bị hỏng bao giờ, đỡ khổ cho bạn. Vâng. Còn là giá của S7 bạn hỏi ấy, thì kính của S7 nó dao động tầm khoảng từ 500 đến 550. Vâng, thế là giảm được 30% là giảm được mấy trăm rồi, cũng khá là tốt thì rồi. cứ bao nhiêu thì cứ trừ đi bấy nhiêu thôi, không vấn đề gì cả. Và cũng theo cái phong cách nốt tỉ mỉ của bạn Phạm Tùng Lâm thì bạn hãy mang tới Thợ Sửa Di Động, bạn đưa video này ra ở phút thứ bao nhiêu, giây bao nhiêu của số Thợ Sửa Di Động này. Anh Giang Mango và anh Dương Dê đã nói rằng là tôi được giảm giá 30% khi mà sửa chữa Đúng. cái này. Đấy, thế là được thôi. Vâng. Và câu hỏi của bạn Phạm Tùng Lâm cũng là câu hỏi cuối cùng kết thúc số Thợ Sửa Di Động ngày hôm nay của Cộng Review. Bây giờ thì mình và anh Giang Mango xin chào và xin chào các bạn.